Nếu như mà bạn làm kinh doanh, nếu như bạn làm đầu tư mà bạn không có lượng thông tin đủ lớn thì chắc chắn bạn sẽ không thể nào mà có một trận thắng oanh liệt được. Chính vì vậy cho nên là hàng năm tôi luôn phải bỏ ra nhiều tiền và nhiều thời gian để đi cập nhật thông tin ở đâu đó. Có thể là ngồi ở nhà, có thể là phải đến tận nơi, có thể là phải đi đâu đó để gặp người nọ người kia để mình biết được. Và trong cái hành trình vừa rồi thì tôi chọn một cái phương án, đó là sống cùng với lại người bản địa để tôi biết được là cuộc sống của họ đang thực sự nó đang là như thế nào, để tôi biết được rằng là từ cái cách họ kinh doanh như nào, cái cách họ đang đầu tư như nào, cái thu nhập của họ đang ra làm sao, cái thuận lợi của họ là gì, cái cơ hội là gì, cái khó khăn là gì, cái thách thức là gì, thì tôi chọn cái phương án như vậy. Đấy, thì cứ mỗi một cái hành trình đi là bao giờ mình cũng phải đặt một cái chủ đích. Nếu mà không có một cái chủ đích đấy thì chúng ta sẽ rất dễ, nó sẽ bị cái nọ cái kia nó làm cho chúng ta nó đi lệch hướng. Trong đầu tư của chúng ta cũng vậy, chúng ta cần phải có một cái setup, một cái chủ đích. Ví dụ như là tuần này là mình phải tính toán là cái kênh xu hướng là xu hướng chính là gì, là xu hướng điều chỉnh hay là xu hướng mua, hay là xu hướng đi ngang, hay là xu hướng về lợi nhuận, hoặc là xu hướng về chiến lược. Đấy thì mình cần phải set up ra cho mình một cái chủ đích ngay từ đầu tuần hoặc đầu tháng. Đấy thì vì là trong hoạt động đầu cơ cho nên là tôi hướng dẫn anh chị em là nên set up cho mình một cái chủ đích theo tuần. Trong hoạt động kinh doanh và đầu tư thì cái thông tin, ai nắm được thông tin sớm thì người đó là người chiến thắng. Đấy, nó không phải là mạnh thắng yếu được nữa, mà bây giờ nó là nhanh thắng chậm. Đấy, bạn dù bạn có nguồn lực giờ là rất lớn đi chăng nữa, nhưng mà bạn triển khai mọi thứ nó chậm chạp thì bạn cũng sẽ không thể nào về đích được trước với những người mà nguồn lực vừa phải nhưng mà người ta có thông tin, người ta quyết đoán ra đòn phù hợp và nhanh chóng. Thì cái thông tin đấy thì có thể là đến từ sách báo, đến từ thầy, đến từ bạn, đến từ một ai đó, và chúng ta phải liên tục có cái tư duy là chúng ta phải cập nhật những cái thông tin mới. Thông tin về thị trường, thông tin về vĩ mô, thông tin về chính sách tiền tệ, thông tin về thị trường lao động, thông tin về bảng xếp hạng của GDP của các nước, thông tin về chi tiêu nội bộ trong nước, thông tin về tổng kim ngạch xuất nhập khẩu, vân vân. Nó rất là nhiều các thông tin khác nhau và buộc chúng ta phải cập nhật. Thì có thông tin thì nó cập nhật theo quý một lần, có thông tin thì nó cập nhật theo 45 ngày một lần, quanh quanh 45 ngày, có thông tin thì nó cập nhật một tháng một lần, có thông tin thì nó cập nhật theo tuần một lần, đúng không ạ? Và có những thông tin thì nó không có cái chu kỳ nào hết, nó bất thình lình. Thì đấy là một trong những cái mà tôi phải nhấn mạnh với anh chị rằng là nếu mà như mà chúng ta làm kinh doanh, mà chúng ta làm đầu tư, mà chúng ta không cập nhật thông tin một cách liên tục và đều đặn thì chắc chắn bạn sẽ, nó gần là như kiểu là bị tụt lại phía sau ấy. Đấy, nó sẽ bị tụt lại phía sau. Và hôm trước khi tôi bay về Việt Nam thì tôi có, trong lúc ngồi chờ bay, thì tôi có viết một cái bài trên fanpage Facebook. Từ trước đến giờ có nhiều bạn nói với tôi rằng là tại sao khi mà lúc học thì em làm rất là tốt, hoặc là sau thời gian học là em làm rất là tốt, nhưng mà sau đấy một khoảng thời gian có thể là 3 tháng, 4 tháng, 5 tháng, 6 tháng thì cái hiệu suất làm nó cứ giảm dần đều. Thì xin thưa với các anh chị, đó là gì? Là do chúng ta thiếu thông tin, là do chúng ta đã xa dần cái nguồn thông tin. Cái quan trọng nhất là sau khi nhận được thông tin, phân tích được cơ hội, nhìn ra được và hiểu được cơ chế tại sao, cái năng lực nội tại của anh chị đã được thay đổi. Cái năng lực nội tại bên trong mình ấy, sau khi nghe mà hiểu được tất những thứ đấy là bắt đầu nó thay đổi. Và khi nó thay đổi ấy, nó tự tạo ra cho các anh chị một cái nguồn, gọi là nguồn cảm hứng. Cái đấy là không ai làm thay được, không ai làm thay được hết. Cho nên tại sao những người mà sử dụng bản tin, mua tín hiệu không thành công, bởi vì lý do như vậy. Bởi vì những thứ đấy nó không làm cho các anh chị hiểu được tường tận, những cái đấy không làm cho các anh chị gọi là thay đổi được cái năng lực nội tại của bản thân con người bên trong. Và không thay đổi được cái năng lực nội tại bên trong thì làm sao hút được khối lượng tiền lớn hơn. Cái điều đấy là chắc chắn là như vậy. Cho nên là khi chúng ta tiếp cận được thông tin, phân tích được thông tin, tổng hợp được thông tin, nhìn ra cơ hội từ thông tin, và làm cho chúng ta hứng phấn về cái thông tin này, và làm cho chúng ta hào hứng hơn, làm cho chúng ta cảm thấy là có nhiều năng lượng được tuôn chảy hơn, và là giúp cho anh chị có cái nội lực, cái động lực, nó sẽ thay đổi. Và đấy là chính là cái bí kíp của sự giàu có. Ở trong cuộc đời này tôi luôn nhắc với mọi người là không có cái may mắn nào lặp đi lặp lại một cách ngẫu nhiên, và may mắn nó được hình thành dựa trên cái sự hiểu biết, dựa trên cái sự trải nghiệm, dựa trên cái kiến thức, dựa trên cái thông tin. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay, bấm ngay.